Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong khi đang hào hứng hẹn hò cùng Thải Nhi thì Long Hạo Thần bất giác biến mất và bị truyền tống đến một thế giới khác. Khi đã tới nơi, Long Hạo Thần nhìn thấy quang cảnh nơi đây, hắn vô cùng chấn động, trong đầu khó hiểu tự hỏi cái quái gì đang diễn ra ở đây vậy. Thế nhưng rất nhanh, Tiểu Quang và Tiểu Hỏa đã cho hắn biết câu trả lời. Từ lúc Hạo Nguyệt thôn phệ viên đan Hạo Thần kiếm được cho nó trong buổi đấu giá, nó đã bắt đầu trở về thế giới này để tiến hóa. Quá trình diễn ra không hề đơn giản, vào thời khắc mấu chốt vì quá nguy hiểm nên nó buộc phải cần sự giúp đỡ của Long Hạo Thần. Rất nhanh, hắn đã cảm nhận được vị trí của Hạo Nguyệt ở sâu bên trong một hang động. Thế nhưng, ngay khi Hạo Thần định đi đến địa điểm đó bảo vệ cho Hạo Nguyệt thì những thây ma xung quanh đã thức tỉnh. Lúc này, toàn bộ không gian đều là những bộ xương thô, duy chỉ có hai cặp mắt trên khô lâu là phát ra ánh sáng đỏ lòm, tất cả nhìn như bị thôi miên, đồng loạt tiến về phương hướng của Hạo Nguyệt. Ngay lúc này, đột nhiên trong lòng động truyền đến một luồng linh lực dao động cực lớn, còn có luồng linh lực kỳ dị gợn sóng. Long Hạo Thần trong lòng căng thẳng. Mới nãy, Hạo Nguyệt đã nói, một khi nó hoàn thành đột phá cuối cùng, trên thân phát ra hơi thở, có khả năng dẫn tới ma thú cường đại. Động tĩnh lớn như vậy, khó trách Hạo Nguyệt lo lắng. Long Hạo Thần càng thêm cảnh giác quan sát bốn phía. Đám thây ma nhìn không thấy điểm cuối kia, vẫn không ngừng tiến lại gần hang động. Tuy nhiên, Hạo Thần không có thời gian suy nghĩ nguyên nhân biển khô lâu xuất hiện. Hiện tại, điều hắn có thể làm chính là dùng hết khả năng ngăn cản đám khô lâu này cho Hạo Nguyệt tranh thủ đủ thời gian. Trong động, lúc này thân thể Hạo Nguyệt đang kịch liệt run rẩy, vậy trên thân đã hoàn toàn nứt ra. Lúc trước, Long Hạo Thần phóng vòng thánh quang đã không còn tác dụng. Từ bên ngoài xông tới nguyên tố linh lực, tất cả đều dũng mãnh rót vào trong thân thể nó, cả người nó không ngừng phát ra tiếng xương gãy răng rắc. Ở trong thế giới quỷ dị này, càng tiếp cận Long Hạo Thần càng cảm giác rõ ràng sự đáng sợ của khô lâu. Tuy chúng nó chỉ còn lại có xương cốt nhưng cứng rắn vô cùng. Con chảm kiếm vừa phát động, Hạo Thần đã chém bay 3 đầu khô lâu. Thở dốc một chút, Long Hạo Thần mau chóng nuốt vào một viên hồi linh đan. Đối diện đại quân khô lâu, hắn rất ít sử dụng kỹ năng, cố gắng tiết kiệm linh lực. Đây không phải là một trận chiến thông thường mà là chân chính là chiến đấu sinh tử. Một khi vô ý sẽ là vĩnh viễn ở lại nơi này. Trong quá trình ngăn cản đám khô lâu, Long Hạo Thần dần phát hiện chỗ tốt của thủ hộ kỵ sĩ. Đòn tấn công trường giới kỵ sĩ năng lực bạo phát hiển nhiên mạnh hơn thủ hộ kỵ sĩ. Tuy nhiên, nếu nói về lực chiến đấu kéo dài thì lại không thể bằng. Hiện tại, mục tiêu của hắn chỉ là kéo dài thời gian giúp Hạo Nguyệt mau chóng tiến hóa, cho nên cũng không tàn sát đám thây ma kia mà chỉ ngăn cản những bộ xương tiến lại gần hang động. Đột nhiên, một giọng nói giản nua vang lên làm Long Hạo Thần giật bắn mình. Nhân loại, không ngờ lại có nhân loại xuất hiện trong thế giới hắc ám và hỏa. Ngươi có biết ngươi đang thủ hộ ai không? Thân hình từ xa bay đến là một lão già, khuôn mặt tiêu tụy xám ngắt, không có chút máu, trên tay lão nắm một cây trượng khô lâu. Ông ta nói được tiếng người, Long Hạo Thần kinh ngạc, đồng thời đề cao cảnh giác, ta thủ chính là đồng bạn của ta. Ông già hừ lại một tiếng. Không, cái đang thủ hộ là Ma Vương Trọng Sinh, là người chế tạo hắc ám và hỏa, bởi vì nó tồn tại mới khiến thế giới này biến thành như vậy. Không gian xé rách, dung nham chảy trên mặt đất, vô số chủng tộc vì nó mà diệt vong, cường đại chủng tộc chạy trốn, không thể trốn thoát, đều trở thành vong linh. Ta cho ngươi một cơ hội, biến trở về thế giới của mình đi. Long Hạo Thần nghe vậy, có chút mơ hồ. Tuy nhiên, hắn tin Hạo Nguyệt chắc chắn sẽ không làm hại ai. Vì thế, nắm chặt quang kiếm trong tay, hắn nhất quyết bảo vệ đồng bọn của mình. Lão già kia không khách khí nữa, rất nhanh đã phát động công kích về phía Long Hạo Thần, một cước đánh ra ngay lập tức, khiến thân thể hắn bay ra xa, trên miệng phun ra một ngụm máu tươi. Thế thế, Tiểu Quang và Tiểu Hỏa vô cùng lo lắng, bọn chúng truyền âm kêu Hạo Thần mau chóng rời đi. Thế nhưng, hắn sao có thể thấy khó mà rời bỏ đồng bọn được. Động tác của Long Hạo Thần cực kỳ mau lẹ, quang mang quang diệu kiếm cứng rắn tiếp tục chống đỡ đòn tấn công của cốt đao do lão già kia phóng đến. Long Hạo Thần chỉ cảm thấy xương cốt toàn thân dường như sắp gãy, máu dâng trào, lực lượng quá mạnh, cho dù có thần cự kiên cũng không thể dễ dàng chống đỡ. Long Hạo Thần cũng không chút do dự, lần nữa mở ra linh quang bao tay thánh quang cháo, đồng thời đem một viên bạo linh đan nhét vào miệng, trong mắt kiên định tỏa ra tinh quang. Đối với thánh quang cháo quanh thân Long Hạo Thần, Khô Lâu Vương có chút kinh sợ, nó trời sinh tương khắc quang minh chúc phúc, động tác lúc này hơi chậm lại. Lão già trên không trung, mắt lửa nhấp nháy, chuồng khô lâu phun lên, đại quân thây ma đồng loạt vào tới cho Long Hạo Thần. Đến đây thì cũng hết tập 36 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.